má lên và lại dương cho chân chân hơi rồi cài đã hơn để bây giờ mấy bé dịch với nhau đó dịch nó mà lan kia đây nè pin ấy ta là dùng pin ấy ta dùng trong tôi làm na bạc lan trên đâu ôi bọc không mà đây mày ơi chọc không mà đây bọc không cái đây mày ơi bây giờ dài lên bên đây ba trời ơi đang lơ tới mấy